nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng chức năng Automate trên Rekordbox. Đầu tiên các bạn hãy vào danh sách nhạc của mình. Tiếp theo chúng ta sẽ chọn những ca khúc mà mình muốn nghe. Và mình sẽ chuột phải và sẽ chọn dòng này, đó là Add Track to Automate Playlist. Và để kiểm tra xem những bài nhạc này đã được vào trong thư mục mà Rekordbox sẽ automate chưa, thì các bạn có thể chọn vào logo ở nhỏ ở dưới cùng này, rồi click vào. Và các bạn thấy thì những ca khúc này đã được vào trong thư mục rồi, thì việc của chúng ta là load nó vào, chọn nó vào và nhấn play.